Cô gái này chẳng ăn miếng nào đâu, nhưng rồi lại lén trong phòng nhâm nhi cá to thịt béo. Mì ăn liền nữa, bán rau xong, trên đường về nhà gió thổi mát rượi luôn. Trên người vẫn mặc bộ đồ mỏng manh từ xưa lắc. Giờ mình cũng kiếm được chút tiền rồi. Phải đi sắm vài bộ đồ mới thôi, mua loại dày dặn mới được. Tô Niệm Niệm về đến phòng, rồi lập tức vào không gian trồng rau. Trời bắt đầu trở lạnh, Vương Tú Liên cũng tính ra phố sắm vài bộ đồ mới cho mình. Khi nào rủ Niệm Niệm đi cùng con nhé, để nó cũng sắm vài bộ. Đừng để bản thân bị cảm lạnh, ốm thì khổ lắm. Thế thì nó phải tự đi mua thôi. Tô Niệm Niệm bày sạp bán rau. Dù chẳng kiếm được bao nhiêu, nhưng ngày nào nó cũng ăn ngon lành ghê. Cả nhà ăn còn chẳng bằng nó. Tô Tiểu Tiểu bảo nó ngày nào cũng mua 2 phần cơm. Thế sao không mua thêm ít thịt về, cho cả nhà cùng thưởng thức. Dù sao thì, giờ Tô Niệm Niệm ngày nào cũng mang ít rau về. Hơi héo một chút, nhưng vẫn ăn được. Như thế cũng tiết kiệm được ít tiền. Nhưng cứ không muốn rủ nó đi mua đồ chung. Thôi tôi đưa nó 5 đồng nhé. Vương Tú Liên tức đến nghiến răng. Tô Niệm Niệm trong không gian nghe thấy tiếng động, lập tức chạy ra. Bố ơi! Sao thế? Cầm 5 đồng này đi. Mấy hôm nay trời lạnh dần, thời tiết hơi se lạnh, con tự đi mua bộ đồ ấm, cho ấm áp hơn mà mặc, đừng để mình bị cảm lạnh nhé. Nói xong, Tô Kiến Quốc quay lưng đi. Nó nhìn số tiền, lòng ngổn ngang. Hôm sau, Tô Niệm Niệm ra phố sắm kha khá đồ. Ngoài quần áo ra, còn mua thêm vài món đồ dùng hàng ngày. Về nhà chưa được bao lâu, ngoài cửa đã vang lên tiếng càu nhàu. Trời ơi, bảo không mua là không mua mà. Cứ ép tôi mua. Giờ mua cả đống thế này biết làm sao. Tối về lão Tô lại cằn nhằn cho xem. Yên tâm đi, lão Tô nhà cô chắc chắn chẳng nói gì đâu. Hai người ở với nhau gần ấy năm trời, chẳng phải vẫn tốt đẹp sao? Cũng đúng thật. Cô không biết đâu, lão Tô nhà tôi đối với tôi tốt lắm. Với con cái cũng tốt. Dù Tiểu Tiểu đã lấy chồng, vẫn thương như thường. Hôm qua còn đưa tiền cho Niệm Niệm mua đồ. Bảo mùa đông lạnh lắm, đừng để bị cảm lạnh nhé. Tôi cũng nghĩ thế. Vương Tú Liên ngoài kia cố gắng xây dựng hình ảnh mẹ kế tốt bụng. Hừ, Niệm Niệm nằm trên giường nghe mấy lời bàn tán. Nhưng người đi rồi, Vương Tú Liên mới bắt đầu dọn đồ. Nhà chẳng có gì sai, Vương Tú Liên đi mua sắm về. Liếc mắt đã thấy Tô Niệm Niệm ngồi trên sofa. Giật cả mình. Con bé này, về từ bao giờ thế? Sao ở trong nhà mà chẳng lên tiếng? Vừa về thôi, bán rau xong, tiện mua đại một bộ đồ. Chiều nay ăn cơm không cần gọi con. Hôm nay ở quán ăn, con mua thêm mấy phần cơm. Giờ trong không gian vẫn còn nóng hổi. Tối con đọc sách nghiên cứu một lúc. Rồi ăn, nghe ngoài cửa có động tĩnh. Lại ăn gì ngon ngoài đó nữa hả? Con đừng lúc nào cũng thế. Dù con cũng kiếm được chút tiền, cũng có đưa tiền về nhà. Mẹ không nên bắt con đưa tiền về, nhưng con cũng phải tiết kiệm chút. Dù giờ con đang giữ lời hứa với Tần Tiểu Bắc, nhưng sau này chắc chắn vẫn phải lấy chồng. Bố mẹ cũng chẳng cản con. Một cô gái như con, nếu trong tay chẳng có chút tiền thì làm được gì? Dù có muốn tiêu tiền, cũng phải nghĩ đến mẹ và bố con. Chúng ta nuôi con khôn lớn chẳng dễ dàng. Con ở ngoài ăn ngon, về nhà thì chẳng mua gì cho chúng ta. Ngày nào cũng chỉ mang ít rau héo về. Con nói gì thế hả? Vương Tú Liên tưởng Tô Kiến Quốc về, nên mới giả vờ nói mấy lời đó. Ai ngờ người vào lại là bà Nhuận. Ồ, hóa ra là chị Nhuận. Hôm nay chị đến đưa đồ cho Niệm Niệm hả? Ừ, mang ít đồ cho Niệm Niệm. Niệm Niệm, vào phòng con đi. Cô có chuyện muốn nói với con. Hai người cùng vào phòng.
Xì, dù bà Nhuận có tốt với Tô Niệm Niệm thế nào đi nữa, Tần Tiêu Bắc đã chót rồi. Người chẳng thể quay về. Sau này Tô Niệm Niệm cũng chẳng thể gả vào nhà họ. Chẳng biết bà Nhuận nghĩ gì. Giờ còn mua đồ mang đến cho Tô Niệm Niệm. Chẳng phải bánh bao ném cho chó, có đi không về sao? Dù sao mình sớm muộn cũng sẽ xúi. Tô Kiến Quốc cả Tô Niệm Niệm đi lần nữa. Bà Nhuận cùng Tô Niệm Niệm vào căn phòng nhỏ. Vẫn thấy lòng hơi ngột ngạt. Nhìn vài sợi tóc bạc mới mọc trên đầu bà Nhuận. Tô Niệm Niệm thầm thở dài trong lòng. Thật sự rất muốn nói cho cô ấy biết Tần Tiêu Bắc chưa chết. Nhưng không được. Nhiệm vụ của Tần Tiêu Bắc là tuyệt đối bí mật. Bên này giấu mọi người rằng cậu ấy đã chết. Chỉ để cái chết giả này trông thật hơn một chút. Để cậu ấy được an toàn. Nếu bên này có chút sơ hở, bên cậu ấy sẽ nguy hiểm. Mình tuyệt đối không thể làm chuyện đó. Chỉ đánh trở thêm thôi. Hy vọng Tần Tiêu Bắc sẽ hoàn thành nhiệm vụ sớm hơn kiếp trước. Về với bố mẹ, họ đang rất đau lòng vì cậu ấy. Đừng quá buồn nhé. Nếu Tiêu Bắc biết mọi người buồn thế này, cậu ấy cũng sẽ rất khó chịu. Tôi biết, hôm nay tôi mang đồ ấm đến cho con. Sáng nay tôi ra phố mua cho con 2 bộ đồ. Bình thường con nhớ giữ ẩm nhé. Nếu không có con luôn ở bên động viên, tôi và lão Tần chắc đã chẳng chịu nổi. Thử đi, không cần đâu. Cô ơi, hôm nay con cũng mua ít đồ rồi, cô mang về đi. Con bé này, người nhà chẳng ai quan tâm con. Cô không quan tâm con thì sao được. Bà Nhuận, đưa hết đồ dưỡng da và đồ ăn mua được cho nó. Con cứ để trong phòng mình. Khi ra ngoài nhớ khóa cửa cẩn thận. Trái cây thì mang cho họ. Còn lại đều là của con. Cô phải về đây. Chẳng ở lại lâu được. Uống cốc nước đã cô. Con ngồi với cô một lúc. Nước trong phòng con là nước suối linh từ không gian lấy ra. Tô Niệm Niệm thấy trạng thái bà Nhuận thực sự không tốt, nên cho cô ấy uống chút nước suối linh. Bà Nhuận ngồi cạnh giường Tô Niệm Niệm uống nước. Nước nhà con ngọt thật đấy. Uống xong thấy lòng nhẹ nhõm hơn nhiều. Niệm Niệm, con đúng là em gái của tôi và lão Tần. Sau này nếu con buồn, cứ đến tìm cô. Cô sẽ đi dạo phố với con. Hoặc ngồi trò chuyện cũng được. Chúng ta chắc chắn sẽ vượt qua khó khăn này. Thế cô đi đây. Đừng nghĩ người ta đối tốt với con là con. Ôi, Tô Niệm Niệm lời để ý bà ta. Vương Tú Liên, bà là cái thá gì? Sống 2 kiếp, lẽ nào tôi còn không rõ? Bà cũng xứng sao? Trước khi video bắt đầu, cảm ơn bạn mới Xuân Xuân đã ủng hộ. Tôi thấy Xuân Xuân gần đây kết hợp với trợ cấp quốc gia, phát hành khoản trợ cấp tái chế lớn. Cái máy tính Apple của tôi nhờ Xuân Xuân đến thu. Còn bán được hơn 5.200 đồng. Nhà họ giờ tái chế nhiều loại lắm. Như tai nghe, đồng hồ thông minh, máy tính bảng, laptop các loại sản phẩm số. Xuân Xuân đều thu hết. Tóm lại, tái chế đồ cũ tôi khuyên dùng Xuân Xuân. Trực tiếp vào không gian. Xem mấy cuốn sách nghiên cứu sản phẩm làm đẹp. Còn chuyện bán rau của mình, trước đây đã từng nghĩ, nếu làm được việc khác thì bán buôn rau đi. Như thế mình chỉ cần vài ngày. Giao rau một lần là xong. Nếu bán buôn, muốn giao cho người quen thân ở chợ. Người đáng tin, nhưng giờ chưa có. Chỉ đành chờ thêm. Mấy ngày nay, Tô Niệm Niệm chuẩn bị nghiên cứu mỹ phẩm dưỡng da và chăm sóc da, nên 3 ngày trước đã hẹn với một ông lão. Chưa kịp đến chỗ ông lão, đã thấy có người đến mua dược liệu. Sao không bán? Tôi đang đợi người. Tô Niệm Niệm vừa đến trước mặt ông lão. Nghe câu trả lời mà lòng hơi xúc động. Con đến rồi đây. Mấy dược liệu này là con tìm trên núi 2 ngày nay. Đều tươi mới, và đúng như con dặn, còn nguyên rễ. Con xem bảo quản thế nào? Con lấy hết chỗ dược liệu này. Bác ra giá đi. Tô Niệm Niệm mua hết chỗ dược liệu. Ông lão vốn chỉ đòi 6 đồng. Nhưng Tô Niệm Niệm đưa ông 7 đồng. Tô Niệm Niệm xách dược liệu quay đi.
Ông lão lên núi chẳng dễ dàng. Mình đã tìm đủ hết dược liệu. Chỉ cần trồng xuống, sau này trong không gian sẽ liên tục mở rộng. Trồng chín là xong. Mình còn có thể thu hạt của dược liệu, rồi tiếp tục trồng. Xách dược liệu về nhà. Chẳng bao lâu, Tô Tiểu Tiểu và Vương Tú Liên cùng về. Con bé này, ở nhà làm gì thế hả? Chẳng có chút động tĩnh gì. Muốn làm mẹ giật mình à? Trước đây còn mua kha khá đồ mới đúng không? Sau đó mẹ của Tần, Tiêu Bắc lại mang cho con nhiều đồ nữa. Con lấy 2 bộ cho em con mặc đi. Lại con chưa mặc ấy. Nhiều đồ thế con cũng chẳng mặc hết. Lỡ chuột cắn thì sao? Em con giờ tuy có bầu, nhưng chưa múm mĩm lắm. Đồ giày của con nó vẫn mặc được. Tiền của nó phải để dành. Sau này mua đồ cho con nó. Sao? Chồng nó tiếc không mua đồ cho nó mặc à? Con nói gì thế? Đây là em con, đứa bé trong bụng nó. Sau này là cháu con hiểu không? Con bảo bố con đừng đó. Nhiều đồ mới thế mà chẳng mặc hết. Con chẳng phải chiếm chỗ vô ích sao? Tô Niệm Niệm nhìn bộ mặt khó ưa của hai người, quay lưng vào phòng. Sao con keo kiệt thế hả? Chia cho em còn chút thì đã sao? Vương Tú Liên vẫn đứng ngoài cửa cầu nhàu. Tô Niệm Niệm lấy vài bộ đồ cũ. Muốn không? Ý con là sao? Bọn mẹ muốn đồ mới. Đồ cũ này con định cho ai hả? Con không đưa, thì mẹ tự vào lấy. Vương Tú Liên nói rồi định bước vào phòng. Định giá đồ cũ, tôi khuyên dùng suôn suôn. Sao con lại động tay với mẹ? Dù sao mẹ cũng nuôi con khôn lớn mà. Sao con vô lương tâm thế? Con ác độc quá. Không có đồ mặc thì bảo chồng em mua. Lấy của con thì giỏi gì? Từ nhỏ đến lớn đều thế. Cái gì cũng muốn dành, con đưa cho em lại không lấy. Em chẳng phải giống chó sao? Con nói gì hả? Tao lúc nào dành của mày? Mày nói ai là chó? Nói rõ ra xem nào. Tô Niệm Niệm kiếp trước rõ ràng rất yếu đuối. Dù hồi nhỏ, tao với mẹ giành đồ của nó còn chẳng dám cãi lại. Sao kiếp này Tô Niệm Niệm lại thay đổi thế? Chẳng lẽ vì tao sống lại? Chỉ có chó mới luôn muốn giành đồ trong bát của người khác. Em từ nhỏ đã thích cướp đồ của chị. Chị nói sai em à? Cút đi. Tô Niệm Niệm nói xong vào phòng. Vương Tú Liên bị kéo một cái. Nếu không sợ mất mặt, con chẳng ngại làm to chuyện, để mọi người thấy các người muốn cướp đồ của con. Đúng là trơ chẽn, cơm cũng chẳng muốn ăn với họ. Dù sao mình có đồ ăn. Khóa cửa luôn, vào không gian. Trong không gian lại xem sách dưỡng nhan. Mấy ngày sau đó, nó luôn chờ dược liệu chín. Đất trong không gian vốn đặc biệt, cộng thêm nước suối linh tưới, dược liệu tìm trên núi đều sống hết. Và chín nhanh hơn nhiều. Qua vài lần thử nghiệm, lần thứ 3 cuối cùng thành công. Làm được từ toner đến kem, mặt nạ, sữa rửa mặt. Đều rất đặc biệt. Kiếp trước mình sống đến gần 30 tuổi. Mới dần tiếp xúc với mấy thứ này. Không ngờ sống lại làm được sớm thế này. Như thế cũng tốt. Mỹ phẩm thảo dược không hại da. Ai dùng cũng được. Chắc chắn không có tác dụng phụ. Nhưng mình phải thử trước. Và để mở tiệm, còn nhiều việc lặt vặt phải làm. Chắc không bán rau được nữa. Hôm sau, Tô Niệm Niệm sáng sớm đã ra chợ. Định bán ít rau, tiện nói với khách quen. Sau này rau sẽ giao cho chị Lý Đại Hoa bán. Mình cung cấp hàng. Vừa bày sạp xong, chị Lý Đại Hoa từ bên kia chạy sang, ôm cái khoai lang nóng hổi trong lòng. Wow, sáng nay nhà chẳng có gì ngon cho bữa sáng, nên ném khoai vào lò.
Lúc đến nhặt được 2 củ, chị Lý Đại Hoa bình thường có gì đều chia sẻ với Tô Niệm Niệm. Chị không muốn bán rau nữa. Em nói gì thế? Sao lại không bán rau? Buôn rau của em tốt thế mà. Ngày nào cũng đông người mua. Dù bán rau lãi chẳng cao. Nhưng em là con gái, cũng tích được ít tiền. Sau này dù em lấy chồng, nếu trong túi chẳng có đồng nào, chắc chắn sẽ bị nhà chồng bắt nạt. Có khó khăn gì, nói với chị. Chị giúp em cũng được. Đừng bốc đồng như thế. Em muốn làm việc khác. Buôn rau để lại cho chị. Chị Lý Đại Hoa hoàn toàn không ngờ. May mắn này lại rơi vào đầu mình. Em gọi Xuân Hoa qua đây. Chị sẽ nói cụ thể với cả hai.